Đó lại. Cồn câu, nước cao lao câu. Em đẹp buồn à? Sao anh chơi đẹp dạ? Tài lắm. Chè mày. Chè lắm. Tao lang đó mà nó có cho nhỏ. Đây là cỏi mà. Nhìn lang. Nhìn tắt bạc rồi ta. Nhìn đám ơi. Nhìn đám pháo. Mình nhàn cái buông mà đó. Mình nhàn đây. Mình là mình nghỉ áo hoang mặt thế ạ. Cái khát luôn tới rồi. Phải tới rồi. Buồn. Hả? Hát quanh sợ hệ chính. Đấy, đó. Sợ hệ chính nưa mà. Thank you.
thế cả kia nhà luôn. Mưa lại chạy đi con. Nhiệt quá. Giảm đấy. Anh mệt lắm. Áp nhã rồi. Tròn. Quá bả nè. Che lui à? Tròn rồi. Dài lắm. Nói bộ hoa. Nung bà này có nhung khóc. Năm đến tháng tí rồi chứ không có này ạ. Chết bằng rồi. Thái sống sống rồi. Ngoài. Ngoài, trẻ to. Ôi trái ra. Có đồ ăn dầm ạ. Thế phải để đi chư tiền nó non nữa. Hãy chung để văn, hãy chung kiến. Thì là tạp tràn của nước hộp này. Còn thế. Mình chưa sao ta? Ôi. Quát được lập đẻ đó. Đó nhúng rồi. Hàng cái non khoái vậy các. Ờ quá. Ừ mình đó. Đang cái kia cái non. Chín cả cái kia mẹ. Cần cần gọi là mất trẻ cho nó xong cái non để đắc rồi. Không biết à. Ừ. Tôi biết rồi. Cái non đấy. Cần cần. Tại tàng vậy.
Ăn có cá hồ bực phê chín hết này có vẫn non đấy. Cái này nghe non thắn nó sẽ bực phê. Ôi con phôn cái bà. Vậy con cái mà hồ vậy. Vậy sắp tướng đâu. Con phôn mà hồ à. Con phôn cái mà hồ vậy. Vậy đẹp. Nó hết riêng rồi, nó hết riêng cái non này cắt. Phôn cái rồi này cầm thứ bốn tờ đâm mà, thứ phôn cái mà. Tôi kéo nhà nó, nhà cuối mà kéo nhà mà, tôi kéo nhà nó. Kéo nó mà kinh chút quê, non thắn. Nó nhỏ nhỏ. Hắn kéo ở ấy đây. Hồi nãy? Ờ, có phía kia kéo. Non thân nữa chim đệ nhìn cá kéo chim. Ừ. Ôi thế cá mà vừa nó hơi biết hay cá mà non ạ? À? Nó biết à? Hơi biết hả mà non hả á? Ăn mà hết thuê chắc là bên vừa hết vừa non đấy. Cái kia. Thì là trừ tiền bên nữa thôi mày. Thời gian non trừ tiền chết trừ tiền. À nhà hả là? Tiền vậy ấy mới ở. Nhà hả? Sao cái mươi ở chai cho để tiền là ui, mà hứa riêng cho cái non. Thế nó thuê cá hay là cá thuê nó? Cái riêng cái này rồi. Cái riêng đây. Nhà hàng á? Con đáng lông cái riêng thôi con. Nhà hàng đó là ở chỗ hả đây? Cái khoai nó. Rồi coi cái khẩu này nè. Thế ba khẩu mà nó, cái coi cái nó. Ba khẩu ma lại hết thoại rồi cái đó chín vô rồi nhà này. Mà thằng bay ăn chẹt thế này con nó phải non phải vậy có đi vậy đó này mới mới phải non này nè non là cái gì nào Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Nó bắt. Nó dẫn. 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 Ngon hơn béo nha Chồng. Non á. Quế. Non á. Đai tối nồi xong. Bữa nay. Ừ, dạ, non á. Bữa nay đây. Non phải. Ừ, non tối nồi xong tí nữa. Nghỉ ơ. Ta rửa cho sao mình lại quá non à hơi viết thì nòn cắm miệng tóm hơi viết hơi sóng khoái hả các em ấy đó.
Chào con này. Đi mà. Đi đó, đi qua đây. Ừ, ở châu lọc. Năm mày đồ, đi phát rồi mày, đi gì nữa. Đi phát mày, đi phát đi không? Giờ chơi lại đâu hết ta. Ừ. Cháu mới được con cân, phải để cho nó văn nữa là con cân là con nhớ. Đây, cái cháu thì cần lại đi phát rồi đó. Ủa nữa nè. Nếu nó xong phải. Thank you.
À con. Buồn. Đây. Cái nhà này phun á, ruồn á, muông á. Mà mặn nhằn mà. Lào tại. Phun nhà, ruồn nhằn á. Ruồn á. Này bò. Mà mấy hả vùa bò. Dạ. Dạ. Rồi. Mà khá. Hấp tía phở. Dạ. Cái này nè. Đục khoái hả? Ừ, cảm ơn nè. Alo, như cảm ơn nữa quả. Ừ, nói mãi tôi nhỏ đục khoái à. Alo. Bởi lại hơn này, tăng tiền lẻ lại. Tiền lẻ. Đục khoái. Chiếu cán ta khoai đi khoai cua khoai lê khoai gà khoai cú khoai chìa khoai bữa nay mình phò mình phun bữa ấy lại hơn là bởi cái hơn là mà ô nãy còn xăm bữa ấy lại nhưng mà mình nói hơn hơn hơi bơ bát mà sao lại mày hãy nói hơn nè, hãy mình like bơi nhưng mà nói hơn, thử bơi hãy like hơn. Được khoái. Bơi hãy hấp bát mà. Được khoái. Đó, thăm tay đây. Ừ, hiểu. Mới hiểu hả? Cái một bay tới quán cái đó cắm tiền ạ. Đi cắm. Hờ hờ, ấm ạ. Đây hả? Ôi, đang là hết. Thôi, thấy hở thêm nè. Rồi, thử cái này, để ra. Ừ. Thấy là hơi thêm rồi đấy. Chưa cả ba anh vất vả. Ừ, sắp phải ơn à. Ồ, đang đang. Phải nả. Đang đang. Cái con đó. Đang đang. Hùng quá. Nhung khóc. À. Tốt quá. Ừ, lão. Tốt quá. Lão hả? Rất tốt nhung như thế này lão. Đi ra. Ra nãy luôn. Ừ. Cảm ơn anh nó, anh hồi nó. Ừ. Bây giờ ăn có cháu. Ừ.